Bây giờ chúng ta hãy kiểm tra phần lan truyền ngược trước khi chúng ta sử dụng bộ tối ưu hóa để chạy nó tự động. Vì vậy, hãy đến với tập lệnh kiểm tra của chúng ta. Và tất nhiên, chúng ta muốn nhập LSTM của mình. Và chúng ta muốn chỉ sử dụng một số lượng neuron vừa phải. Vì vậy, chúng ta chỉ muốn kiểm tra nó. Và sau đó, tất nhiên, chúng ta cũng cần độ dài của tập dữ liệu. Và sau đó chúng ta phải gọi các lớp dense của mình. Lớp này biến đầu ra từ LSTM thành H, tức là danh sách chứa tất cả các vector trạng thái H thành các dự đoán y mũ. Vì vậy chúng ta cũng cần phải gọi các lớp dense đó. Và tôi sẽ nói một vài lời về các lớp dense đó. Nhưng chúng chịu trách nhiệm biến HT, tức là đầu ra từ LSTM, thành y mũ, dự đoán thực tế. Và sau đó chúng ta cũng muốn bắt đầu với một tốc độ học tương đối vừa phải, và cũng với một số lượng epoch tương đối nhỏ vì chúng ta chỉ muốn xem tiến trình. Và chúng ta muốn theo dõi mức độ mất mát cho mỗi epoch. Và đó là lý do tại sao chúng ta muốn thiết lập một vector, như vậy được gọi là monitor. Vâng, và sau đó chúng ta bắt đầu chỉ với vòng lặp nơi chúng ta gọi phần xuôi, và sau đó phần xuôi tạo ra H, ma trận chứa tất cả hoặc ma trận chứa tất cả các vector trạng thái. Chúng ta cũng cần định hình lại nó một chút, và tôi sẽ chỉ cho bạn lý do tại sao. Và tất nhiên, khi chúng ta bắt đầu LSTM của mình ở phần xuôi, một cách đệ quy, thì chúng ta phải bắt đầu với các giá trị ban đầu trong H. Nhưng sau đó, chúng được sử dụng để tính toán kết quả đầu ra thực tế. Vì vậy, chúng ta luôn có thêm một bộ giá trị, tuổi, và những giá trị đó lúc ban đầu. Vì vậy, đây chỉ là những vector, luôn chỉ chứa các số không cần thiết để tính toán dự đoán y mũ thực tế. Vì vậy, chúng ta vừa loại bỏ mục đầu tiên, và cũng muốn trình bày chi tiết hơn về điều này khi chúng ta phải mã hóa ý nghĩa thực tế của nó. Vì vậy, chúng ta muốn loại bỏ mục đầu tiên, và sau đó lấy nó, đưa nó vào phần xuôi của lớp dense, và sau đó nó tạo ra hoặc tính toán y mũ mà chúng ta so sánh với dữ liệu đào tạo của mình. Và điều đó cho chúng ta đạo hàm bên ngoài đầu tiên, đây. Và sau đó chúng ta lấy nó và đặt nó trở lại phần ngược. Và sau đó, những lớp dense đó cũng đã có một phần ngược, và tôi sẽ chỉ cho bạn điều này. Và đầu ra từ lớp dense cuối cùng, vì vậy các đầu vào là các giá trị cho phần ngược của LSTM. Và sau đó nó tính toán tất cả các thay đổi của những thứ có thể học được mà chúng ta có tính trong phiên trước. Và sau đó chúng ta thay đổi những thứ có thể học được cho phù hợp, và không chỉ những thứ từ LSTM, tất nhiên, cũng từ lớp dense nơi chúng ta có các trọng số khác nhau, và cả độ lệch. Và sau đó chúng ta phải làm điều này cho tất cả những thứ có thể học được của LSTM, và chúng ta cũng muốn in ra mức mất mát hiện tại. Và cũng muốn tạo một biểu đồ về cách loss thay đổi qua các epochs khác nhau. Và hy vọng chúng ta sẽ thấy một thứ gì đó tương tự như vậy, để loss thực sự giảm một cách trơn tru theo số lượng epochs, do đó không có dao động. Và ngoài ra, khi chúng ta in nó ra, tất nhiên, chúng ta bắt đầu ở một giá trị tương đối lớn vì chúng ta bắt đầu với các số ngẫu nhiên. Nhưng sau đó, chạy qua các epochs khác nhau thực sự sẽ cho chúng ta thấy sự cải thiện rõ rệt của loss. Vì vậy, đó là ý tưởng. Và bây giờ, chúng ta muốn triển khai điều này vào mã của mình. Do đó, để tôi chỉ thay đổi màn hình và cùng xem mã của chúng ta. Và bây giờ cũng hợp lý khi thiết lập một thư mục mới. Vì vậy chúng ta chỉ tạo một thư mục mới theo chương. Vậy hãy gọi nó là 3 Full Back Propagation, lan truyền ngược đầy đủ. Và sau đó, tất nhiên, chúng ta muốn điều hướng đến thư mục này.
Vì vậy, chúng ta chỉ cần vào thư mục hiện tại và sau đó cũng muốn lưu trữ công việc hiện tại của chúng ta trong thư mục mới. Cảnh báo. Được rồi, vậy là xong. Được thôi. Bây giờ chúng ta hãy trước hết gọi LSTM của mình. Vì vậy, để tôi biên dịch nó. Và để tôi gọi LSTM. Và để tôi cũng tạo phần forward, chuyển tiếp. Vì vậy, chúng ta có LSTM của mình. Chúng ta có một số lượng neuron nhất định. Và sau đó chúng ta chỉ chạy phần này. Và sau đó chúng ta chỉ chạy phần forward. Vì vậy, bây giờ chúng ta chỉ có phần forward và cung cấp XT vào phần forward. Vì vậy, điều gì xảy ra dựa trên XT, nó tạo ra, ví dụ H, và hãy xem xét H. Vì vậy, H là danh sách của chúng ta. Và đối với mọi điểm thời gian, nó chứa vector trạng thái. Và nó có nhiều vector trạng thái như các trạng thái mà chúng ta có bằng cách triển khai hoặc gọi LSTM đến số. Đây là số lượng trạng thái của chúng ta. Vì vậy, nó có 200 mục đó. Và đó là những gì bạn thấy ở đây. Nhưng tất nhiên, nó có nhiều hơn. Các mục hoặc nhiều vector hơn là các điểm thời gian. Nó chỉ hơn một vì thế là số lượng điểm thời gian. Nó là 800. Nhưng chúng ta phải bắt đầu với một tập hợp các giá trị ban đầu để tính toán tất cả các giá trị đó trong OLSTM đầu tiên ở vị trí đầu tiên. Vì vậy, dự đoán đầu tiên, dự đoán. Vì vậy, dự đoán mà chúng ta đã có cho điểm thời gian đầu tiên thực sự đến từ mục nhập thứ hai của H. Đó là lý do tại sao chúng ta có thêm một giá trị, vì chúng ta cần một giá trị bổ sung. Để nói như vậy, và chúng ta phải dịch hoặc biến điều này thành dự đoán của chúng ta, y mũ. Và chúng ta sẽ làm điều này với lớp dense dày đặc. Vì vậy, để tôi trước hết cho thấy lớp dense. Vì vậy, tôi đã sao chép và dán lớp dense dày đặc rồi. Vì vậy, đây là lớp dense mà chúng ta đã tạo trong các bài giảng khác. A và N cho Scratch và Z và N cho Scratch. Và nếu bạn chưa xem điều đó, bạn chỉ có thể vào kho lưu trữ GitHub và sao chép và dán nó. Điều quan trọng là chúng ta có, tất nhiên, một init, và chúng ta có một phần forward, và sau đó chúng ta có một phần backward, chịu trách nhiệm về tất cả những đạo hàm đó. Vì vậy, bạn nhận được các giá trị. Đó là đầu vào đây. Và sau đó đặt nó vào phần backward. Và sau đó nó nhân các giá trị với tất cả các đạo hàm bên trong và tính toán sự thay đổi của các trọng số và độ lệch cũng như các đầu. Đó là cho lớp tiếp theo nếu bạn có một chuỗi các lớp dense. Cũng quan trọng là phải hiểu đầu vào N là gì và N neuron là gì. Tất nhiên, một đầu vào là số lượng các thuộc tính mà chúng ta có cho mọi điểm dữ liệu. Vì vậy, ví dụ bạn có một điểm dữ liệu với 3 chiều trở lên và đầu vào là 3.
Và số lượng neuron là một con số 3, vì vậy về nguyên tắc, bạn có thể chọn bao nhiêu neuron tùy thích và tất cả sẽ chỉ hoạt động. Nhưng đầu vào ở đây đề cập đến số lượng thuộc tính cho mọi điểm dữ liệu. Và nếu chúng ta muốn biết, hãy thiết lập lớp dense dày đặc đầu tiên. Và chúng ta chỉ gọi lớp dense dày đặc mà tôi đã sao chép và dán vào LSTM của chúng ta. Vì vậy, để tôi chỉ trình bày điều này một lần nữa để bạn có thể xem cấu trúc. Sau đó, nó yêu cầu số lượng đầu vào và số lượng neuron. Vì vậy, số lượng neuron ở đây không liên quan gì đến số lượng neuron ở đây. Nó có liên quan đến số lượng đầu vào và tôi cũng muốn trình bày điều này. Vì vậy, ví dụ, trước hết, chúng ta hãy đến H vì H là vector trạng thái và chúng ta muốn dịch nó bằng lớp dense dày đặc. Thành các dự đoán y mũ. Vì vậy, H phải được biến đổi thành y mũ thông qua các lớp khác nhau. Và chúng ta hãy xem xét H. Đầu tiên, chúng ta muốn biến nó thành một mảng. Vì vậy, chúng ta chỉ cần nói NP array. Và chúng ta biết, chúng ta đã có H. Vì vậy đây là một mảng danh sách của chúng ta bây giờ là một mảng 801 lần 200 lần 1. Vậy tại sao nó lại là 800? Vì chúng ta có 800 bước thời gian. Nhưng chúng ta phải bắt đầu với một giá trị ban đầu trước khi chúng ta cung cấp nó vào. LSTM ở nơi đầu tiên, và chúng ta có 200 trạng thái, vì đó là số lượng neuron ở đây. Và nó cũng có một chiều thứ 3, vì vậy chúng ta thực sự không cần điều đó. Vì vậy, hãy để tôi chỉ cần reshape định hình lại nó. Sau đó, chúng ta chỉ cần nói reshape định hình lại. Và chúng ta chỉ làm điều này theo hình dạng của H. Vì vậy, chúng ta có hình dạng H. Mục nhập đầu tiên, đó là số hàng. Và mục nhập thứ hai, đó là số cột. Và đây là tuổi mới của chúng ta, hãy gọi nó như thế này. Vì vậy, bây giờ chúng ta có một ma trận phẳng, có thể nói như vậy, chỉ là đối tượng 2 chiều. Vì vậy, một lần nữa, đây là, vì vậy hàng đầu tiên là các giá trị ban đầu khi chúng ta thiết lập H ở vị trí đầu tiên. Cũng muốn trình bày điều này một lần nữa. Vì vậy, khi chúng ta chỉ thiết lập H ở vị trí đầu tiên, thì tất nhiên chúng ta cần các giá trị ban đầu để đưa vào. Vì vậy đưa vào LSTM của chúng ta. Vì vậy, và sau đó tạo ra giá trị y mũ đầu tiên dựa trên điều này. Vì vậy, chúng ta có ma trận H của chúng ta, và sau đó chúng ta đặt nó qua phần forward. Và sau đó, đối với mỗi bước thời gian, nó tính toán H. Và đây là giá trị chúng ta phải dịch thành y mũ. Vì vậy, điều này giống như, vì vậy đối với mọi điểm thời gian, chúng ta có 200 giá trị. Do đó, mọi điểm thời gian có 200 thuộc tính. Vì vậy mỗi hàng đại diện cho một điểm thời gian. Vì vậy đây là giá trị ban đầu. Sau đó chúng ta đặt nó vào ô. Nó tính toán tuổi cho điểm thời gian đầu tiên. Và ở đây nó. Và sau đó đối với điểm thời gian thứ hai. Và cứ như vậy. Vì vậy đối với mọi điểm thời gian, chúng ta có nhiều cột bằng số lượng neuron. Vì vậy số lượng thuộc tính thực tế là số lượng neuron ở đây. Và số này là số lượng neuron trong lớp dense dày. Vì vậy, chúng ta cũng muốn thiết lập một lớp dense dày đặc thứ hai. Lớp này sau đó cuối cùng sẽ chuyển đổi đầu vào thành dự đoán y mũ.
Đây là số lượng thuộc tính, hiện là số lượng neutron chúng ta có ở đây. Chúng ta không biết con số này là bao nhiêu. Nhưng chúng ta cũng biết con số ở đây này phải giống với con số ở đây. Đó là những gì chúng ta đã thảo luận trong bài giảng A và N từ đầu. Về nguyên tắc, bạn chỉ có thể nghĩ về nó rằng nếu bạn chỉ gọi hai lớp dense liên tiếp và chỉ chuyển đầu ra, vì vậy bạn tạo một đầu vào ở đây. Và sau đó bạn tạo một đầu ra. Và sử dụng nó làm đầu vào cho lớp tiếp theo, thì con số này phải giống như con số này, nếu không thì các hình dạng sẽ không cộng lại. Vì vậy, vì vậy số lượng neutron ở đây trong lớp dense đầu tiên bằng số lượng thuộc tính trong lớp dense thứ. Và số này hoàn toàn miễn phí. Vậy chúng ta nên triển khai bao nhiêu neutron? Vâng, chúng ta có các điểm thời gian. Tại sao không? Ví dụ, chỉ cần nói thê. Vì vậy, số này là thê. Vì vậy, câu hỏi là con số này là gì? Vì vậy, chúng ta muốn biến h thành y mũ. Vì vậy, đối với mỗi mục nhập ở đây, vì vậy điều này là cho mỗi điểm thời gian chúng ta có vector này. Và cuối cùng đây chỉ nên là một số duy nhất cho mỗi điểm thời gian cho mỗi hàng chúng ta thực sự chỉ cần một số duy nhất, vì đó là dự đoán chúng ta đã có nên đó là một vì đối với mỗi điểm thời gian chúng ta chỉ cần một. Đó là dự đoán chúng ta đã có. Ví dụ, khi chúng ta tạo ra CNN từ đầu, chúng ta đã có các loại khác nhau. Nơi chúng ta có những hình ảnh khác nhau này, và sau đó mỗi neutron đầu ra đều bỏ phiếu cho một loại cụ thể. Và đây là số lượng loại. Ví dụ, khi bạn có các chữ số khác nhau, 0, 1, 2, 3, lên đến 9, thì chúng ta có 10 loại khác nhau. Vì vậy, đây là 10. Nhưng trong trường hợp của chúng ta, bây giờ chúng ta chỉ có một giá trị duy nhất. Vì vậy chúng ta chỉ có một neutron đầu ra cho mọi điểm thời gian. Vì vậy nó cũng là một bài toán hồi quy cổ điển. Bởi vì chúng ta chỉ muốn phù hợp với đường cong này theo một nghĩa nào đó. Vì vậy đây chỉ là một bài toán hồi quy. Vì vậy chúng ta chỉ có một con số cho mỗi bạn. Nếu bạn có một bài toán phân loại, sau đó sau lớp dense dày đặc cuối cùng, bạn phải biến nó thành xác suất. Và bạn có thể làm điều này với lớp softmax. Vì vậy bạn chỉ là sự khác biệt duy nhất là sau đó thêm một lớp softmax. Theo cách tương tự, chúng ta cũng đã làm trong các bài giảng trước, nơi chúng ta đã tạo một lớp softmax và sử dụng softmax để phân loại các hình ảnh khác nhau, cũng ở đây. Và nếu bạn không biết chi tiết, điều đó không quan trọng đối với bài giảng cụ thể này bây giờ. Nhưng nếu bạn quan tâm, xin vui lòng xem các bài giảng khác. Nhưng tôi chỉ muốn đề cập rằng, tất nhiên, có khả năng biến điều này, nếu chúng ta có một bài toán hồi quy, để sử dụng lớp bổ sung, đó là lớp soft mix trong trường hợp, nếu chúng ta có một bài toán phân loại. Được rồi, bây giờ chúng ta đã gọi tất cả các lớp này. Vậy hãy để tôi gọi lại nó ở đây. Và một lần nữa, nếu bạn muốn làm điều đó, trước hết, vui lòng sao chép và dán lớp này từ kho lưu trữ GitHub. Và bây giờ chúng ta có thể thiết lập backpropagation, lan truyền ngược của chúng ta. Đầu tiên, chúng ta muốn bắt đầu với một tốc độ học tương đối nhỏ. Và chúng ta cũng muốn bắt đầu với một số lượng epochs nhất định. Vì vậy, hãy nói epoch là 100. Vì vậy, một con số tương đối vừa phải. Và bây giờ chúng ta chỉ muốn chạy. Hoặc để tôi chỉ tạo monitor giám sát trước tiên cho ma trận giám sát loss có độ dài 100.
bây giờ hãy chạy vòng lặp của chúng ta. Vì vậy, đối với n trong range, phạm vi, n epoch, chu kỳ, trước hết chúng ta cần gọi phần forward. Vì vậy, chúng ta chỉ cần nói LSTM forward xt. Sau đó, điều này tạo ra h như một đầu ra. Đây là những gì chúng ta có ở đây. Nhưng chúng ta cần biến nó thành một mảng. Vì vậy, chúng ta thực sự có thể sao chép và dán phần này. Vì vậy, chúng ta chỉ tạo một bản sao và dán phần này. Vì vậy, chúng ta chỉ tạo một mảng từ h. Vì vậy, sau đó nó tính toán h cho mọi điểm thời gian. Và bạn cũng đã thấy rằng chúng ta cần reshape định hình lại h, và bây giờ chúng ta có cấu trúc này ở đây. Và bây giờ chúng ta muốn biến cấu trúc này hoặc cung cấp nó vào lớp dense dày đặc của chúng ta. Vì vậy, hãy thực sự coi nó là 800 điểm dữ liệu. Và mọi điểm dữ liệu đều có 200 chiều trong trường hợp của chúng ta. Sau đó, chúng ta gọi lớp dense dày đặc, phần forward chuyển tiếp và sau đó chúng ta phải đặt hoặc phải lấy h làm đầu vào. Vì vậy, bạn đã thấy rằng hàng đầu tiên chỉ là các giá trị ban đầu. Vì vậy, chúng không liên quan gì đến dự đoán y mũ, trong khi đó, những giá trị đó phải được dịch thành y mũ. Vì vậy, thực sự chúng ta không cần phần đầu tiên và chúng ta chỉ loại bỏ nó. Và chúng ta có thể thực hiện bằng cách nói tôi có h, lát cắt đầu tiên, sau đó mọi thứ khác xuất hiện sau nó và tất cả các cột, tất nhiên. Hãy gọi nó là h-test, thử nghiệm, vì tôi cũng muốn cho bạn thấy nó trông như thế nào. Vì vậy, bây giờ chúng ta có tất cả những giá trị đó, ngoại trừ các giá trị ban đầu, vì chúng ta chỉ cần các giá trị ban đầu để chạy OLSTM ở vị trí đầu tiên. Vì vậy, bây giờ chúng ta có 800 giá trị. Vì vậy, chúng ta chỉ lấy tất cả các giá trị ngoại trừ hàng đầu tiên và cung cấp nó vào lớp dense dày đặc. Và sau đó chúng ta lấy lớp dense thứ hai và lấy đầu ra từ lớp dense đầu tiên. Vậy là xong. Và điều đó tạo ra một đầu ra, đó là dự đoán y mũ. Đó là một sự chuyển đổi của các trạng thái thành một đầu ra thực tế. Vì vậy, bây giờ chúng ta đã làm khá nhiều việc. Vì vậy, hãy để tôi kiểm tra nó. Vì vậy, tất nhiên, chúng ta muốn để tôi chạy lại điều này. Và hãy để tôi kiểm tra xem chúng ta có nhận được thông báo lỗi hay không. Vì vậy, chúng ta chạy phần forward. Sau đó, chúng ta tạo ra h. Và sau đó chúng ta lấy h và đưa nó vào phần forward của lớp dense đầu tiên. Và điều này tạo ra một đầu ra mà chúng ta sử dụng làm đầu vào cho phần forward trong lớp dense dày đặc thứ hai. Và điều đó sẽ tạo ra y mũ là một vector có độ dài 800. Vì vậy, chúng ta hãy cũng kiểm tra điều này. Vì vậy, nó có độ dài 800. Vì vậy, cũng chỉ để cho bạn thấy điều đó một lần nữa, vì vậy chúng ta đã bắt đầu với h. Sau đó, chúng ta đã loại bỏ các giá trị ban đầu vì chúng ta cần chúng để chạy OLSTM ở vị trí đầu tiên. Vì vậy, chúng ta có một điểm dữ liệu. Vì vậy, mọi điểm thời gian là một điểm dữ liệu có 200 chiều, và chúng ta phải dịch nó thành một điểm dữ liệu duy nhất.
Bây giờ chúng ta có y mũ. Và bây giờ chúng ta có thể tính toán loss mất mát. Và chúng ta cũng muốn tính toán loss. Chính nó. Vì vậy, đây chỉ là sự khác biệt giữa dự đoán và dữ liệu thực tế. Y và Y là đạo hàm ngoài cùng nếu bạn muốn. Vì vậy, sau đó, chúng ta cũng chỉ muốn tính toán L vì chúng ta muốn vẽ nó và muốn xem sự thay đổi của loss theo thời gian. Vì vậy, chúng ta chỉ cần sử dụng tích vô hướng của Y. Với chính nó là phép nhân theo phần tử và sau đó cộng lại. Vì vậy, bạn có thứ gì đó như tổng của các lỗi bình phương và chia cho thê sẽ cho bạn thứ gì đó giống như trung bình. Và sau đó tất nhiên chúng ta muốn lưu nó và monitor, giám sát N bằng L, và đây là phần forward, chuyển tiếp. Đây là phần forward ở đây. Ví dụ, hãy tính toán L, chúng ta chỉ có các số ngẫu nhiên, vì vậy chưa có gì được tối ưu hóa. Đây chỉ là một con số tùy ý, nhưng họ có một ấn tượng về L, giống như 2 phẩy gì đó. Đây là phần forward, và bây giờ chúng ta chỉ bắt đầu phần backward, ngược lại. Vì vậy, đây là phản hồi từ hàm loss mất mát, và đây là đạo hàm ngoài cùng. Và bây giờ chúng ta phải đưa nó vào phần backward của dense, dày đặc, lớp dense thứ hai. Vì vậy, đây là các giá trị D. Và sau đó nó nhân đạo hàm ngoài cùng, tất cả các đạo hàm bên trong, để tính toán sự thay đổi của các trọng số và độ lệch, và cũng tính toán các đầu vào cho lớp liền kể tiếp theo. Vì vậy sau đó, chúng ta chỉ cần sử dụng một phương thức được gọi là dense to backward, dày đặc thành ngược lại. Và các giá trị D chỉ là đáy. Và sau đó chúng ta gọi lớp dense dày đặc đầu tiên này, phương thức backward, ngược lại. Sau đó chỉ cung cấp cho tôi đầu ra các giá trị từ dense 2, được gọi là các đầu vào. Chỉ để cho bạn thấy nó đến từ đâu. Vì vậy, đây là các đầu vào ở đây. Sau đó, điều đó cũng tạo ra các đầu vào từ lớp dense dày đặc đầu tiên. Và đó là phản hồi chúng ta cần cho LSTM. Vì vậy, và bây giờ đây là phản hồi mà nó được sử dụng ở đây và cũng ở đây. Và bây giờ nó chỉ kích hoạt tất cả những tính toán đó ở đây và hy vọng là đúng cách. Và sau đó chúng ta phải thay đổi các giá trị khác nhau cho learnables thành phần có thể học, mà tất nhiên là một phần kỹ thuật hơn. Vì vậy, chúng ta chỉ thay đổi learnables thành phần có thể học cho các lớp khác nhau. Vì vậy, đối với lớp dense dày đặc số 1, sau đó lớp dense số 2, và chúng ta làm điều này cho độ lệch và cho các trọng số với tốc độ học tương ứng. Và chúng ta cũng phải làm điều này cho tất cả các mục tiêu học tập khác. Và cũng ở đây, đây chỉ là một phần rất kỹ thuật. Vì vậy,
chỉ cần sao chép và dán nó vào đây. Vì vậy, chúng ta làm điều này cho các vector U cho các cổng khác nhau. Chúng ta làm điều này cho các ma trận WF cho các cổng khác nhau và tất nhiên là cho tất cả các độ lệch khác nhau. Và bạn thấy có rất nhiều learnables, thành phần có thể học. Vì vậy, đó đã là một mạng khá phức tạp rồi. Và chúng ta sử dụng cùng một tốc độ học cho tất cả những thay đổi ở đây. Nhưng thực ra chúng ta không cần, và đó thực sự là một điều bạn có thể làm nếu bạn muốn tối ưu hóa quá trình huấn luyện. Bạn không cần phải có cùng tốc độ học cho tất cả các learnables, thành phần có thể học khác nhau. Bạn thực sự có thể có một vector tốc độ học. Và bạn cũng có thể có một sự giảm tốc độ học riêng lẻ hoặc lịch trình học cho các learnables, thành phần có thể học khác nhau. Vì vậy, chúng không nhất thiết phải là cùng một giá trị. Thực tế, nó thực sự tối ưu hóa quá trình nếu chúng không giống nhau. Vì có lẽ một số learnables, thành phần có thể học, có thể thay đổi nhanh hơn hoặc chậm hơn, điều đó thực sự phụ thuộc vào hệ thống. Vì vậy, việc chúng ta có cùng một tốc độ học ở đây chỉ là sự tiện lợi. Nó không cần thiết. Và thực tế là, như tôi đã nói, nó thực sự sẽ cải thiện hiệu suất học tập nếu chúng không giống nhau. Nếu chúng thực sự thích ứng với các learnables, thành phần có thể học khác nhau. Nhưng chúng ta chỉ muốn giữ cho nó đơn giản và muốn giữ nguyên như nó vốn có. Vì vậy, bây giờ chúng ta cũng muốn in. Tất nhiên, loss mất mát. Có lẽ chúng ta chỉ có thể nói, sử dụng f-string, chuỗi định dạng, và chỉ nói, MSSE hiện tại bằng. Và sau đó chúng ta chỉ có giá trị. Vì vậy, chúng ta chỉ muốn in L, và vâng, giống như trên 3. Chữ số, tôi sẽ nói. Và sau đó chúng ta cũng muốn tạo một plot đồ thị. Và đây cũng chỉ là một phần kỹ thuật. Vì vậy, sau vòng lặp, chúng ta muốn tạo một plot đồ thị của tất cả các kết quả. Vì vậy, chúng ta chỉ có range, phạm vi, của số lượng epochs, chu kỳ. Là trục X, sau đó chúng ta có nhãn X và nhãn Y. Và có lẽ chúng ta cũng muốn thay đổi quy mô một chút. Vì vậy, chúng ta chỉ cần nói plot, vẽ đồ thị, y-scale, tỷ lệ Y, là chỉ LOV, logarit, vì bạn có lẽ có thể đến từ một giá trị khá lớn. Mặc dù nếu L khá vừa phải, nhưng chỉ để chúng ta bao gồm toàn bộ phạm vi động. Vì vậy, hãy để tôi chỉ cho điều này một lần nữa. Vậy chúng ta đã thay đổi những gì? Vì vậy, trước hết, chúng ta đã thêm lớp dense dày đặc. Một lần nữa, đây chỉ là việc sao chép và dán từ các mã chúng ta đã có từ các bài giảng trước. Nếu bạn chưa xem chúng, chỉ cần sao chép và dán nó từ kho GitHub. Và lớp dense dày đặc tự động quan tâm đến đạo hàm, vì vậy nó đã có một phương thức backward, ngược lại. Vì vậy, chúng ta có thể sử dụng nó trực tiếp. Và lớp dense dày đặc dịch hát thành y mũ. Lớp dense dày đặc hoạt động như thế nào? Vì vậy, bạn có số lượng đầu vào trong lớp dense dày đặc đầu tiên. Sau đó, bạn có một số lượng neutron là tự do. Ở đây, số lượng đầu vào là số lượng feature đặc trưng. Đó là số lượng neutron mà chúng ta đã đưa ra vì điều đó cho chúng ta kích thước của vector state trạng thái. Nhưng nói chung, nó là số lượng features đặc trưng. Nhưng một lần nữa, tôi muốn cho bạn thấy điều đó. Vì vậy chúng ta có 200 features đặc trưng ở đây cho mọi điểm thời gian t. Sau đó, biến này là số lượng neutron trong lớp thực tế, đó là 3. Hãy nói nó là t vì chúng ta có t điểm thời gian. Vì vậy, điều đó chắc chắn không phải là bị overfitting, quá khớp. Và sau đó chúng ta cần số lượng neutron cho đầu ra. Và chúng ta chỉ có một vì chúng ta
chỉ muốn có một giá trị cho mọi điểm thời gian. Đây là một bài toán hồi quy cổ điển vì giá trị này phải phù hợp với một dự đoán. Nếu bạn có một bài toán phân loại, thì sau lớp dense dày đặc cũng sẽ có một lớp soft max. Sau đó, phần forward chuyển tiếp đã hoàn thành. Và sau đó chúng ta có phần backward ngược lại ở đây. Vì vậy, do đó, tôi hãy chạy lại điều này mặc dù tôi vừa giữ nó rồi. Vì vậy, hãy để tôi chỉ chạy lại phần forward chuyển tiếp hoàn toàn một lần nữa. Và sau đó hãy kiểm tra phần backward ngược lại cho dù chúng ta có nhận được thông báo lỗi hay không. Vì vậy, điều này dường như hoạt động. Sau đó, chúng ta có các đầu vào, và sau đó chúng ta cũng sẽ thay đổi các trọng số ở đây. Vì vậy, điều này dường như hoạt động. Và bây giờ chúng ta thực sự đã sẵn sàng để thử nghiệm nó. Vì vậy, chúng ta muốn tạo một plot đồ thị ở đây. Và hãy để tôi xóa plot đồ thị. Vì vậy, chúng ta có thể chỉ như vậy. Hãy để tôi một lần nữa chạy LSTM và biên dịch nó. Và bây giờ chúng ta hãy chạy điều này. Và hãy xem nó có giảm xuống, và thực sự điều đó có vẻ khá tốt. Vì vậy, các giá trị đi xuống. Nó chưa hoàn hảo. Vì vậy, chúng ta vẫn có thể thay đổi một chút các learnables thành phần có thể học, chẳng hạn như learning rate, tốc độ học, hoặc learning rate schedule, lịch trình tốc độ học. Không có momentum, động lượng, không có decay, giảm dần, nhưng nó thực sự trông khá tốt. Vì vậy, nó chỉ giảm với mỗi bước, không có oscillation, sự dao động, và nó dường như hoạt động. Nhưng hãy để tôi chỉ hoàn thành điều đó. Và sau đó, hãy xem plot đồ thị, và bạn nên thấy hành vi tương tự. Vì vậy, một lần nữa, nó không hoàn hảo vì không có momentum, động lượng, không có learning rate schedule, lịch trình tốc độ học. Learning rate, tốc độ học là giống nhau cho mọi learnable thành phần có thể. Vì vậy, có rất nhiều không gian nơi chúng ta có nhiều lựa chọn để chúng ta có thể tối ưu hóa nó. Và nó cũng vậy, một lần nữa, tương đối chậm vì máy tính của tôi đang chạy Zoom, phần mềm trong nền và hai màn hình. Nhưng nó thực sự khá nhanh. Nhưng hãy để tôi vẫn hoàn thành điều đó. Và đây, nó là một đường cong rất mượt mà. Và đó là một dấu hiệu tốt. Vì vậy phần back prorogation lan truyền ngược hoạt động. Và do đó chúng ta có thể thực hiện bước tiếp theo. Và bước tiếp theo là sau đó. Sử dụng một bộ tối ưu hóa thực tế và sửa đổi bộ tối ưu hóa. Vì vậy, phần backpropagation, lan truyền ngược của chúng ta hoạt động. Và bây giờ chúng ta muốn sửa đổi một bộ tối ưu hóa mà chúng ta đã có. Vì vậy, đó sẽ là các tiêu chuẩn. Vì vậy, nó phải tạo ra một bộ tối ưu hóa giảm dần. Và cũng có bộ tối ưu hóa mà chúng ta đã sử dụng trong tất cả các bài giảng khác. Vì vậy, chúng ta sẽ sửa đổi nó. Và một lần nữa, cũng ở đây, nếu bạn chưa xem các bài giảng khác, chỉ cần truy cập kho GitHub của tôi và sao chép và dán bộ tối ưu. Và sau đó nó sẽ hoạt động ngay lập tức. Vì vậy, hãy khám phá bộ tối ưu hóa trong chương tiếp theo.